Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lúc đầu, mọi người nghĩ đây chỉ là một cơn bão bình thường. Lúc đầu trời chỉ mưa một chút, bầu trời dần dần mây đen, không thu hút sự chú ý. Ngay sau đó bắt đầu có gió lớn, đập vỡ cửa sổ hết lần này đến lần khác. Sau đó ngừng nước và mất điện, điện thoại mất sóng. Cho đến khi mưa hoàn toàn lên bờ, mưa càng lúc càng to, cây lớn bên đường bật gốc đè người đi bộ. Cửa sổ kính bên biển bị báo đập vỡ, kính vỡ bị gió mạnh cuốn lên không trung, trở thành vũ khí đáng sợ bất cứ lúc nào. Lúc này tôi vẫn còn ở trong công ty. Tin tức trong điện thoại liên tục nhảy ra, tin bão sắp đổ bộ vào. Mắt báo trên bản đồ, nhanh chóng tiến về phía trước Kiều Anh dọc theo bờ biển cách chỗ tôi ở. Còn 2-3 tiếng nữa. Đồng nghiệp Tiểu Minh cười nói, thành phố Anh bắt đầu tích trữ vật tư rồi, siêu thị bị cướp hết rồi. Anh ấy mở video trong điện thoại, siêu thị quá tải, không ngoại lệ, thanh mua sắm của mọi người đều đầy. Rốt cuộc, 8 năm trước, cơn bão siêu mạnh cấp 15 đó làm cho thành phố Anh tổn thất nặng nề. Đến xem nào. Đám người này thật sợ chết. Ha ha ha. Tôi buông bỏ công việc của mình, lạnh lùng trả lời một câu. Chưa từng trải qua tự nhiên cười được. Ai mà không biết anh là người chạy trốn. Mỗi ngày có cái gì gọi là hoang tưởng bị hại. Bão thật đáng sợ. Vậy bây giờ không còn sống sao? Lúc này có người đến giải vây. Lần này bão còn mạnh hơn lần trước. Đội cứu hộ đã tập hợp và lên đường đến thành phố Anh. Sẽ ổn thôi. Chúng tôi ở gần thành phố Anh. Bạn có muốn tích trữ một cái gì đó không? Không phải ở trung tâm. Nhiều nhất là niêm phong đầy lớn. Đối với sự ngạc nhiên, hắn nhìn tôi một cái, tự mình tiếp tục bắt đầu chế nhạo những cư dân tích trữ hàng hóa. Và tôi đã mở dịch vụ giao hàng qua điện thoại di động rồi, đặt rất nhiều thứ để gửi về nhà. Bánh bao đông lạnh nhanh, bánh bao nóng. Ngoài ra còn có một số thực phẩm chiên sẵn, dù sao tủ lạnh cũng đủ lớn. Mua thêm mấy hộp mì gói đóng hộp nữa. Cháu Bát bảo, nhớ đến thành phố Anh trước khi mất nước mất điện nửa tháng, bây giờ vẫn còn sợ hãi. Lần này tôi nhất định phải chuẩn bị thật tốt. 8 năm trước, cơn bão cấp 15 đổ bộ mà không báo trước. Sau đó ngừng nước và mất điện, điện thoại mất sóng. Và bà chủ nhà của tôi cũng là vì cơn bão đó. Mọi người bắt đầu hoảng sợ, cúi mình trong nhà. Tôi đã bị nhốt dưới tủ trong 1 tuần, ăn một ít rác đi kèm với nước, cho đến khi có sự giúp đỡ. Sau khi tỉnh dậy từ những ký ức đau đớn, tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Bầu trời xanh, mặt trời nóng rực vẫn còn treo trên bầu trời. Một chút gió nhẹ quét sạch lá cây, bình tĩnh và yên bình. Đó không phải là dấu hiệu tốt. Như mắt bão, không có chuyển động nào trên bờ vực hạ cánh. Giây tiếp theo, trong điện thoại đã nhận được tin nhắn từ văn phòng thông tin phòng. Bão đã được nâng cấp thành siêu bão. Dự kiến sẽ hạ cánh vào ngày mai, sẽ có ảnh hưởng lớn đến tỉnh chúng tôi. Các biện pháp phòng ngừa: đóng cửa ra vào và cửa sổ, giảm đi dự trữ thức ăn, di chuyển đồ đạc vào trong nhà, tránh xa tường, cây lớn, cột điện. 5. Trong trường hợp nguy hiểm xin vui lòng giúp đỡ kịp thời. Còn 8 tiếng nữa là cơn bão đổ bộ. Trên bầu trời bắt đầu xuất hiện những đám mây, dần dần dày lên, biến thành một mảnh đen. Trên bầu trời thành phố, chỉ có như vậy không hợp. Ánh sáng đẹp màu đỏ và màu xanh lơ lửng trên bầu trời. Mí mắt tôi nhảy dựng lên, ánh hoàng hôn này giống như tôi đã thấy 8 năm trước. Bàn bên cạnh Tiểu Phương vỗ vai tôi. Sắp mưa rồi. Linh Linh, bạn có mang theo ông không? Tôi không mang theo. Lát nữa bạn trai tôi tới đón tôi. Trên đường đưa bạn đi. Không, cảm ơn. Sắp tan làm rồi. Tôi nhớ ra còn có thứ quan trọng nhất chưa mua. Nước uống và sạc. Trước khi đi, tôi nhắc Tiểu Phương quay lại mua thêm đồ. Dù sao cũng có chuẩn bị. Xì 7-8 hộp nước uống. Thêm vào đó, những cái ban đầu ở nhà là đủ rồi. May mắn thay, tôi thường rất nhớ nhà, thường xuyên mua rất nhiều đồ để ở nhà. Hàng xóm sau khi nhìn thấy cũng chỉ trêu chọc tôi: Tiểu Linh, bạn lại mua nhiều đồ như vậy sao? Ở nhà có đặt được không? Con gái bây giờ như thế nào? Không biết chăm sóc gia đình chút nào. Tôi không để ý đến cô ấy, đi thẳng về nhà. Hiện tại, vẫn còn 4 giờ nữa là cơn bão đổ bộ. Tin tức trên TV vẫn đang được phát sóng. Báo tăng tốc, xây một góc vuông và điều chỉnh hướng. Bây giờ đang đến gần thành phố ven biển. Xin mọi người chú ý phòng ngừa hơn. Nghe đây, tôi nhanh chóng dùng tủ khóa cửa lại.
cửa sổ đầy băng dính. Sau đó dùng khăn để nhét khe hở ở cạnh. Chuẩn bị sẵn sàng, tôi thở phào nhẹ nhõm, cơn bão này đang hoành hành. Mặc dù ở cạnh dưới của thành phố Anh, nhưng khó tránh khỏi cũng sẽ có ảnh hưởng. Đến tối mới bắt đầu mưa. Lúc đầu chỉ là mưa nhỏ kèm theo gió nhẹ. Ăn một bữa cơm trong lúc bão dữ dội, trời mưa to. Tôi bị đánh thức vào nửa đêm. Gió lớn kèm nước mưa, một trận vỗ cửa sổ, phát ra âm thanh lạch cạch. Bùm! Đèn ngủ trước giường đột nhiên tắt. Tất cả các thiết bị điện đều tắt. Bão đang đến. Cơn bão này nhanh hơn tôi nghĩ. Lúc này trong nhóm nghiệp vụ nhảy ra tin tức tầng 1 bị ngập lụt. Từ sân gần như ngập đến nhà rồi. Nghiệp vụ nhanh đến xem nhé. Tôi tắm xong một nửa thì hết nước rồi. Nhà ai cho tôi mượn một chút. Bầu không khí trong nhóm lúc này vẫn đang đùa giỡn với nhau. Không vội. Tôi nhìn những cái lớn nhỏ trong phòng. Chậu bị tôi lấy đầy nước. Lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Cũng may là đã chuẩn bị trước. Bên ngoài mưa càng lúc càng to. Kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ xác nhận không sai, tôi mới yên tâm trở về giường. Không biết là tôi ảo giác hơi ngất xỉu. Không quan tâm đến gió ngoài nhà, tôi nhanh chóng nằm xuống. Đèn chùm trên trần nhà rung lắc dữ dội. Đây là cả tòa nhà. Tôi mở điện thoại ra, trên mạng đã có người bắt đầu gửi video. Đường trong thành phố bắt đầu ngập nước, đã cao bằng nửa người rồi. Lúc này khu nhà lại có động tĩnh. Ống nước ở bãi đỗ xe dưới lầu bị vỡ. Xe của ai ở đằng kia? Mau đi xem đi. Nhà chúng tôi bắt đầu bị rò rỉ nước rồi, cửa sổ đầy nước. Sàn gỗ đã bị loại bỏ. Hiện tại trang điện thoại di động nhảy ra thông tin. Bão chuyển hướng 3 lần theo góc vuông, hướng cuối cùng đổ bộ vào thành phố Bạch Châu. Vị trí của tôi ở thành phố Bạch Châu, quả nhiên vẫn không thoát được. Trong khi đó, chắc là mọi người đã nhận được tin nhắn rồi. Bị ảnh hưởng bởi mưa lớn, nguy cơ lũ quét là cảnh báo màu cam. Các khu vực trên chú ý nghe thông tin cảnh báo sớm địa phương, chú ý phòng ngừa. Bị ảnh hưởng bởi bão mạnh, gió bờ biển cấp 14, đất liền cấp 13, xin mọi người chú ý đề phòng. Tôi biết đây mới chỉ là bắt đầu. Cửa sổ, bên ngoài có tiếng động mạnh. Có gì đó bị vỡ. Tôi nhanh chóng xuống giường kiểm tra, hóa ra là kính nhà vệ sinh bị vỡ. Được, tôi đã dán băng dính tất cả kính trong nhà trước. Điều này sẽ ngăn các mảnh vỡ bay ra ngoài. May mà cửa sổ nhỏ, tôi đeo găng tay, giữ chặt kính bay ra như vậy. Gió kẹp mưa vỗ vào tay tôi. Cuối cùng bị tôi kéo mạnh xuống. Nếu rơi xuống và cuốn vào gió thì không thể tưởng tượng được. Gió ngày càng mạnh. Tôi đặt một cái bảng để niêm phong cửa sổ. Sợ không mạnh, thêm một lớp băng keo nữa để gia cố. Mặc dù vậy, những cái đinh đó cũng đang run rẩy. Chờ đến khi trời sáng, đêm nay mới miễn cưỡng qua. Nhiệm vụ sửa chữa trong một đêm, kết quả tốt nhất. Nó chỉ chặn đường ống nước ở bãi đỗ xe. Tôi mở tủ lạnh, lấy ra một gói bánh bao đông lạnh nhanh. May mắn thay, hôm qua tôi đã mua pin gia đình, có thể thay tủ lạnh. Nếu không thời tiết nhiệt độ cao này, cho dù có bao nhiêu nguyên liệu cũng sẽ bị hỏng. Đột nhiên điện thoại hơi rung. Mở ra xem là hàng xóm bên cạnh của tôi. Tiểu Linh, xin hỏi nhà bạn còn đồ ăn không? Hai đứa con của gia đình chúng tôi, tối qua mất điện đến bây giờ vẫn không có gì ăn. Chờ đã, tôi đặt thêm một đĩa bánh bao nữa. Cùng với một chai nước uống đặt ở cửa đối diện. Một lát sau, hàng xóm bên kia đường gửi một phong bì màu đỏ, nói cảm ơn. Trong nhóm liên tục phàn nàn. Không ra được, vẫn đang bị ngập lụt. Bao chặn ở giữa đường. Cành cây đâm vào ngoài nhà của cư dân tầng 1. Chỉ có thể cảm nhận được, gió sẽ xé toạc mọi thứ trong nhà tôi. Tôi vừa ngồi xuống ghế sofa sau bữa tối, chuông cửa reo lên. Nhìn qua mắt mèo thấy một người đàn ông đứng ở cửa. Vẻ mặt lo lắng một cái lại một cái bấm chuông cửa. Xin chào, xin hỏi nhà bạn có nước uống không? Tôi có thể bỏ tiền ra mua, tôi đã đói cả buổi sáng và không ăn gì cả. Muốn tìm bạn mua một chai nước có được không? Tôi không trả lời trong nửa giờ. Tiếng gõ cửa bắt đầu dữ dội. Đừng giả vờ thế. Cho một chai nước cũng không được sao? Ui Saturday, tin hay không tôi sẽ mở cửa. Tôi đã gặp người đàn ông đó. Đó là huấn luyện viên thể hình ở phòng tập thể dục ở tầng dưới. Một thân thịt cân, bột protein để ăn. Tôi nắm lấy cây gậy bóng chày bên cạnh, một tay cầm bình xịt lên. Phụ nữ độc thân sống một mình, bạn phải có ý thức tự bảo vệ. Tôi vẫn mềm lòng, kéo dây an toàn lên, mở một khe cửa, ném một chai nước ra ngoài, lấy nước và đi.
Không lấy ví dụ. Ý cô là sao? Ăn xin đó à? Anh trai có tiền để tôi vào nhảy. Trong hành lang gió thổi mạnh. Một tia chớp trên bầu trời. Một tiếng sấm làm cả hai chúng tôi giật mình. Nhưng đàn ông đẹp một nửa. Có lẽ là sợ cũng không dám nói to nữa. Đừng ra ngoài, hãy cẩn thận, cơn bão này không phải là một trò lừa đảo. Lấy thêm cái gì đó cho tôi đi. Tôi sẽ đưa tiền cho cô. Hắn móc ví ra, ném 500 vào. Thỉnh thoảng nhìn về phía cửa sổ hành lang. Mưa lớn ở khung cửa sổ vang lên, cùng với tiếng chuông khiến người ta phát điên. Cuối cùng tôi đã thỏa hiệp, chọn mấy món ăn tùy tiện nhét cho anh ta. Từ miệng anh ta tôi mới biết là hàng xóm bên cạnh khen tôi tốt bụng. Mới bại lộ nhà tôi có ăn có uống. Điều này chắc chắn cũng khiến tôi trở thành lương thực của tòa nhà này. Đây mới chỉ là ngày đầu tiên của cơn bão. Chiều mưa nhỏ dần, nhưng nước trên đường ngày càng sâu. Điện đã được khôi phục. Cư dân bất chấp, toàn bộ đám đông đổ ra ngoài mua vật tư. Nhưng tất cả chỉ là sự bình yên trước cơn bão. Mắt báo đang đến. Thông tin cảnh báo đẩy mắt siêu bão sắp đến. Sức gió từ 17 đến 20. Bây giờ cho đến khi kết thúc cảnh báo bão. Mọi người đóng cửa sổ lại. Người không ra ngoài, xe không lên đường, tránh thương vong. Những người đi ra ngoài chưa về bị mắc kẹt bên ngoài. Những thứ trên đường phố bị nước mưa trộn lẫn với nước biển cuốn trôi. Sau đó, một cơn bão lớn hơn ập đến, rác bay khắp nơi bên ngoài ngôi nhà cuộn tròn giữa không trung. Dần dần, mọi thứ đều biến mất trong làn sóng của cơn bão. Lúc này tôi chỉ có thể trốn trong tủ quần áo, không ngừng an ủi bản thân. Tôi phải sống. Kiên trì đến khi bão kết thúc là được rồi. Cơn bão kéo dài một ngày, bão cuối cùng cũng yếu đi một chút. Nhưng ngôi nhà bắt đầu bị rò rỉ nước. Nước mưa trong khe cửa sổ cứ tiếp tục chui vào bên trong. Khăn trong tay tôi bị ướt và vặn khô. Bóc hết thùng này đến thùng khác, nhưng cuối cùng cũng vô dụng. Trần nhà cũng bắt đầu nhỏ giọt, dần dần sẽ nhấn chìm mất cả chân. Tôi đi ra ban công và nhìn xuống cầu thang. Đột nhiên toàn thân nổi da gà. Toàn bộ tầng 1 bị ngập hết. Xe hơi nổi trên mặt nước. Cây lớn hai bên đường cũng nổi trên mặt nước. Tôi chợt nhớ ra, chị gái bên cạnh sáng nay còn nói tìm. Tôi muốn 3 cái bánh bao, nhưng đến bây giờ vẫn không có động tĩnh. Tôi gõ cửa nhà cô ta. Khóa cửa rơi xuống đất mà không cần nỗ lực gì. Bùm! Cửa bị gió thổi tung. Tôi vô thức nhìn vào bên trong. Chị ơi, chị có trong đó không? Lúc này trong nhà là một mớ hỗn độn. Ghế sofa, tivi, bàn trà, đồ đạc nằm rải rác trên mặt đất. Phòng khách không có ai. Mí mắt tôi nhảy rất tốt. Dự kiến hét thêm một câu nữa có ai không? Chị ơi, chị có trong đó không? Lúc này tôi nghe thấy tiếng khóc trong nhà vệ sinh. Tôi bước nhanh hơn và gõ cửa. Bên trong có ai không? Không sao đâu, cơn bão đã nhỏ rồi. Tôi mở cửa nhà vệ sinh, tìm thấy chị gái hàng xóm cuộn tròn trong góc. Nước chạm vào đầu gối, ướt đẫm. Cũng may không bị thương. Khi cô ấy nhìn thấy tôi, cô ấy không thể không khóc. Chị gái bên cạnh kể về đêm qua ly kỳ như thế nào. Tiểu Linh, tối qua bà cuốn lên cái gì vậy? Nó đập vỡ cửa sổ sàn trong nhà chúng tôi. Kính bay trong nhà. Tôi sợ chỉ có thể vào nhà vệ sinh để trốn. Tôi thấy không ổn. Vội vàng gọi điện thoại cấp cứu. Nhưng điện thoại không có tín hiệu. Tôi nhanh chóng tiến lên phía trước an ủi, bây giờ không sao rồi. Chị ơi, chị yên tâm. Tôi có kinh nghiệm. Chúng ta sẽ sống sót. Tôi lấy vài thứ để chia cho họ. Tạm thời, chỉ có thể giữ họ ở nơi an toàn. Tôi không có lựa chọn đưa họ về nhà. Thảm họa hiện tại tôi vẫn chọn để mắt đến. Bão lại bắt đầu đổ bộ vào buổi tối. Cách âm của ngôi nhà cũ này không tốt lắm. Có 3 hoặc 4 người trong thang máy của tòa nhà này. Tôi có thể nghe thấy tiếng kêu cứu tuyệt vọng của họ. Cứu với, không có ai cả. Không có tín hiệu. Điện thoại không có sóng. Tôi nhanh chóng cầm điện thoại lên báo cảnh sát. Lại một hộp nước nữa. Tiếp theo một chai, từ không gian nhỏ bé đó nhét vào. Ngoài ra còn nhét một ít để ăn. Mặc dù tôi mới chuyển đến đây không lâu lắm, cũng không quen với những người hàng xóm này, nhưng nhìn thấy tình huống này, lại bị kẹt trong thang máy, tôi thật sự không nỡ nhìn mặc kệ. Sau đó tôi lại nhắc nhở họ. Cứu hộ không nhanh như vậy, mau ăn thêm chút gì đi. Một trong những ông già đứng tại chỗ, không uống nước, không ăn gì. Muốn quan tâm, ăn chết còn ăn.
Tôi không nói gì cả, vẫn đứng ở cửa thang máy chờ cứu hộ. Gió trong hành lang không ngừng thổi, thang máy cũ cũng kêu cót két. Chờ đợi yên tĩnh càng đáng lo ngại và đáng sợ hơn. Tôi lại gọi điện thoại cứu hộ, nhưng câu trả lời bên kia là đổ nước vào, đội cứu hộ đang trên đường trở về. Cây lớn chắn giữa đường, phải đợi một thời gian. Sao vẫn chưa đến? Thang máy này lắc quá. Vừa rồi tôi nghe thấy gì đó, hình như bị hỏng rồi. Tôi cũng nghe thấy tiếng đó. Mọi người lại im lặng. Thang máy đột nhiên bắt đầu lắc mạnh. Bùm! Hình như có một tảng đá lớn rơi trúng đầu thang máy. Tôi cố nén sợ hãi lùi lại, lùi vào bên hành lang. Lại một tiếng nổ nữa. Thang máy rơi rồi. Lúc này não tôi trống rỗng, ngạc nhiên không nói nên lời. Khi nhân viên cứu hộ đến hiện trường, mấy người bọn họ đã được cứu ra, chỉ là hết thôi. Tôi không thể không khóc. Gần như họ không cần phải sử dụng nữa. Mắt tôi chua quá. Nhanh chóng về nhà. Trước thiên tai, sức mạnh của mọi sinh vật đều yếu. Lúc này trong lòng tôi thầm nảy ra một ý nghĩ. Chị ơi, mở cửa đi. Tôi thông minh. Đó là giọng của người đàn ông tập thể hình. Tôi nhanh chóng nhìn qua mắt mèo, chỉ thấy hắn vẻ mặt lo lắng, tiếp tục gõ cửa. Mặc dù tôi không có ý định để ý đến anh ta, nhưng cánh cửa bị bão làm hỏng. Tôi sợ bị tổn thương. Vì vậy, tôi kiên nhẫn nói. Có chuyện gì vậy? Hắn lại rút ví ra, gửi cho tôi 1.000 tệ. Cho tôi thêm một cái gì đó để cứu trường hợp khẩn cấp. Lần trước là thái độ của tôi không tốt. Tôi không đúng, lúc đó tôi cứ tưởng sẽ qua đó. Không ngờ cơn bão này kéo dài lâu như vậy. Trong nhà tôi thực sự không còn thức ăn gì nữa. Nếu tiếp tục như vậy, tôi có thể chết đói. Nghe anh ấy chân thành cầu cứu như vậy, tôi cũng gặp khó khăn. Nếu không cứu hắn, có thể sẽ có người bỏ đi. Nghĩ về 3 người hàng xóm trong thang máy, bây giờ tôi thực sự không thể làm được. Vì vậy, tôi đã lấy ra một cái gì đó để đưa cho anh chàng tập thể hình này. Ngồi trên sofa, tôi nhớ lại ý nghĩ vừa rồi. Nếu tất cả mọi người ở một nơi, lấy thức ăn ra chia sẻ, vậy không phải ai cũng có người chăm sóc sao? Và sẽ không ai chết vì không có thức ăn. Nghĩ đến đây, tôi bắt đầu gửi tin nhắn ở văn phòng nghiệp vụ. Bây giờ báo nghiêm trọng như vậy, tất cả chúng ta hãy tập trung lại, sau đó lấy thức ăn còn lại ra chia sẻ. Như vậy, chúng ta có thể vượt qua chuyện này. Nhưng những người trong nhóm lại lên tiếng nghi ngờ. Cô ổn chứ? Bao giờ rồi còn phải chia sẻ nữa? Không phải là không có vật tư để sử dụng vô ích sao? Chính xác. Nếu như có người ăn nhiều thì sao? Vậy không phải là quá bất công đối với những người ăn ít hơn sao? Các người nói như vậy cũng quá đáng. Chị gái tôi cũng tốt bụng. Bây giờ không phải là zombie. Một ngày nào đó bão sẽ qua đi. Chúng ta chỉ cần vượt qua là được rồi. Mọi người nên giúp đỡ lẫn nhau. Như vậy mới có thể xây dựng một ngôi nhà tốt. Chị ơi, đừng lấy lòng. Chúng ta cứ ở nhà mình đi. Ai cần giúp đỡ thì chúng tôi sẽ giúp. Những người khác không cần để ý là được rồi. Tôi thầm thở dài. Cũng chỉ có thể như vậy thôi. Tôi sẽ ở nhà trong vài ngày tới. Ra ngoài vào một buổi sáng, tôi đi ra ban công, thấy mưa bên ngoài đã tạnh. Có vẻ như cơn bão đã kết thúc rồi. Tôi nở một nụ cười. Mong mọi người trước thiên tai đều có thể cố gắng kiên trì,